Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của sáng tạo Olympus. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn về một cách để chúng ta có thể tạo được mẫu brush thật là đẹp, nghệ thuật, làm cho bức ảnh của chúng ta sinh động hơn. Giả sử như là cái bức ảnh của chị Hoàng Thùy Linh, nếu như chúng ta thêm một chút cái hiệu ứng mà vẽ bằng brush thì nó sẽ đẹp hơn rất là nhiều, và nó sẽ được như vậy. Và bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để chúng ta có thể tạo được mẫu brush như chúng ta vừa nhìn ban nãy các bạn nhé. Đầu tiên là các bạn hãy tạo một file mới giúp mình. Các bạn hãy vào cho mình file new, phím tắt là Ctrl N. Sau đó là các bạn hãy để tên của nó đi, mình sẽ để tên là brush. Width 2 thì mình sẽ để là 500 này. 500, nhớ nhá, pixel, màu là RGB, background hãy để cho mình là transparent. Ở đây là nền trong suốt đó các bạn. Ở đây thì với cái resolution thì thông thường mình sẽ để là 300. Ok này. Và việc đầu tiên là các bạn hãy sử dụng cho mình cái lệnh là pen tool. Các bạn nhớ nhá, ấn chuột trái và cho nó sổ ra cái cửa sổ. Hãy chọn vào cái công cụ là pen tool, phím tắt là P giúp mình. Sau đó là các bạn hãy vẽ. Các bạn đừng quan tâm đến cái phần màu của chúng ta, foreground và background nhé. Tại vì chúng ta đang tạo brush thì các bạn để màu gì cũng được hết cả. Mình sẽ tạo một đường brush này. Đó, giả sử mình tạo ra như vậy. Sau đó là các bạn hãy nháy phải Stroke Path. Nhớ này, chọn vào cho mình cái brush. Có nghĩa là mình sẽ định nghĩa cái đường path này là một cái mẫu brush. Cái phần brush của chúng ta là chưa đúng ý. Các bạn Ctrl Z lại. Chúng ta phải quay trở lại cái việc cài đặt cái lệnh brush. Các bạn hãy chọn vào cho mình cái công cụ là brush tool này, ấn phím F5. F5 là cái bảng brush tổng hợp tất cả những cái yếu tố mà liên quan đến brush của chúng ta trong Photoshop. Các bạn chỉ cần quan tâm cho mình là các bạn hãy chọn cho mình cái mẫu số 2. Ở đây là cái số 30 đây này. Đó, cái size của nó thì các bạn hãy chọn ở cái đường line vừa phải nhỏ thôi, không cần to thô như vậy đâu. Mình sẽ để ở đây nó rơi vào tầm khoảng là 3 pixel. Spacing thì các bạn hãy để là 1% giúp mình. Các bạn hãy quay trở lại cho mình cái lệnh là pen tool, nháy phải và mình sẽ định nghĩa cái stroke này là cái đường brush. Đó, có rất là nhiều những cái tool khác, nhưng ở đây mình sẽ chọn là brush, ấn OK. Và các bạn sẽ thấy là cái đường nét của chúng ta nó sẽ là mảnh thôi, nó không to xù ra như vừa nãy nữa. Đến đây thì chúng ta sẽ làm một cái công việc quan trọng nhất. Đó chính là các bạn hãy vào cho mình cái phần edit này. Các bạn hãy định nghĩa cái brush này thành một cái kiểu mẫu mà các bạn mong muốn. Mình sẽ để là brush, ví dụ như là nó tự mặc định là 254. Các bạn nhớ cái số của nó nhé, 254, ấn OK này. Các bạn hãy ấn F5 để chúng ta sẽ chọn vào cái mẫu brush mà chúng ta vừa tạo. Vừa nãy của chúng ta là cái mẫu là 254 đây đúng không nào? Và các bạn sẽ nhìn cái phần thông số chi tiết của nó. Spacing thì các bạn hãy để cho mình là 1%. Cái phần size này các bạn có thể là cho to, cho nhỏ tùy ý của các bạn. Cái này các bạn có thể chỉnh sau cũng được. Và các bạn hãy đến một cái quan trọng là cái phần Sharp Dynamic. Các bạn ở đây thì với cái phần Control thì đầu tiên các bạn vẫn để là ở bình thường. Nhưng cái phần Unregister này các bạn đừng để là 100%, các bạn hãy kéo là 0 giúp mình này. Sau đó cái phần Control các bạn hãy chọn cho mình là Fade, để thông số cho mình là cố định là 350. Thì nếu như bạn muốn thử sức thì các bạn hãy thay đổi cái thông số là Roundless Jitter. Các bạn sẽ nhìn thấy là cái độ thưa giãn vừa xoay và vừa giãn thì các bạn sẽ nhìn thấy nó rất là nghệ thuật đúng không? Cái này các bạn có thể ứng dụng để chúng ta vẽ lông của những cái con, ví dụ con công chúng ta cũng có thể sử dụng được. Cái này thì chúng ta sẽ không cần quan tâm đến nó đâu nhá. Các bạn cứ để 100% thôi. Để cái brush, cái cọ này ra bên ngoài và các bạn hãy vẽ thử. Rất là uốn lượn đúng không? Bây giờ mình sẽ thử trên một cái ảnh khác nhé, cho nó rõ nét. Giả sử như là cái ảnh của chị Hoàng Thùy Linh đi chẳng hạn. Mình sẽ vẽ một đường này. Nếu như bạn muốn thay đổi cái màu sắc thì các bạn chỉ cần việc click vào cái màu foreground. Giả sử như bạn muốn đổi cho nó sang một màu tím chẳng hạn, nó sẽ rất là mềm mại và rất là đẹp. Các bạn hoàn toàn có thể thay đổi được rất là nhiều cái màu sắc ở đây. Tùy ý nha các bạn nhé. Và mình đã giới thiệu xong cho các bạn cách để chúng ta có thể tạo mẫu brush đẹp như ý của chúng ta muốn rồi đúng không? Và nếu bạn nào yêu thích cái nội dung của bên mình thì các bạn hãy like, share và đăng ký kênh để ủng hộ bên mình nhé. Cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại các bạn vào những cái video lần sau nhé.
Tạm biệt.